Các bạn ơi, người ta thường nói của mình giữ, của người đừng tham, là để khuyên ngăn mọi người chớ có tham lam những thứ không phải của mình. Muốn có của cải vật chất hay bất kỳ một thứ gì thì mình cũng phải bỏ công sức lao động, chăm chỉ làm việc. Còn mụ vợ của ông lão đánh cá và con cá vàng thì đã tham lam, độc ác, lại còn muốn có voi đại đòi tiên, nên cuối cùng đã bị trừng phạt đấy. Nghe chuyện ông lão đánh cá và con cá vàng, chúng mình sẽ biết mụ vợ bị trừng phạt như thế nào nhé. Xưa kia ở một bờ biển nọ, có một ông lão làm nghề đánh cá, sống cùng một người vợ. Hai vợ chồng già sống trong một túp lều tồi tàn. Mỗi ngày ông đem lưới ra biển cả để bắt cá, còn bà vợ ở lại trong nhà dọn dẹp, kéo sợi. Vào một ngày kia, vẫn như thường lệ, ông lão lại vác lưới ra biển thả. Tuy nhiên hôm nay vận may không tới với ông. Lần đầu tiên ông kéo lưới, bên trong chỉ toàn đất với đất. Lần thứ hai kéo lưới lên thì bên trong chỉ duy nhất có một cây rong biển. Lần thứ ba kéo lên, lưới của ông có một con cá vàng. Khi ông lão gỡ cá ra khỏi lưới thì cá vàng đột nhiên cất tiếng van xin: "Ông lão đánh cá ơi, ông hãy làm ơn làm phước, thả cho tôi được trở về biển cả. Tôi hứa sẽ trả ơn xứng đáng cho ông. Dù ông muốn cái gì, tôi cũng sẽ đồng ý." Nghe xong, cá vàng khẩn thiết cầu xin. Ban đầu ông lão ngạc nhiên, sau đó lại xúc động vô cùng. Bởi vậy, ông lão liền quyết định thả cá. Ông thả cá xuống biển và nói: "Mong rằng trời đất phù hộ cho người. Người hãy mau trở về bên mẹ biển cả, thỏa sức vùng vẫy. Ta chẳng đòi thứ gì của người đâu." Và ông lão đành trở về tay không. Khi về tới nhà, ông đem câu chuyện cá vàng ra kể lại với mụ vợ. Nghe ông lão kể xong, mụ vợ nổi giận. Bà ta mắng ông té tát: "Cái ông ngu ngốc này, đáng lý ra ông phải yêu cầu con cá đó cho mình thứ gì chứ. Ít ra cũng phải đòi cái máng lợn chứ. Ông nhìn xem, cái máng lợn nhà mình đã vỡ gần hết chưa?" Nghe mụ vợ chửi mắng một hồi, ông lão đành lủi thủi đi ra biển để tìm cá vàng. Ngoài biển tĩnh lặng, những con sóng cứ lăn tăn chạy vào bờ. Ông lão chỉ vừa cất tiếng gọi, cá vàng đã ngoi lên mặt nước. Khi nghe ông lão bộc bạch hết câu chuyện thì cá vàng niềm nở bảo ông: "Ông lão đánh cá ơi, ông đừng lo lắng nhé. Ông hãy về đi, ông sẽ có cái máng lợn mới ngay thôi." Nói xong, cá vàng lặn xuống biển. Khi ông lão trở về nhà, ông rất vui mừng vì nhìn thấy trước chuồng lợn nhà mình cái máng lợn đã mới tinh. Ông lão chẳng vui mừng được bao lâu thì mụ vợ của ông đã quát lớn: "Cái đồ ngu ngốc, sao chỉ đòi cái máng lợn? Ông phải đòi một ngôi nhà rộng rãi chứ." Nghe vợ kêu gào, ông lão lại phải ngậm ngùi ra biển tìm cá vàng. Lúc này biển xanh đã nổi những đợt sóng ào ạt. Chẳng đợi ông lão gọi mình, cá vàng đã nhanh chóng ngoi lên mặt nước, cất lời chào. Ông lão kể lại toàn bộ vợ của ông muốn có được một ngôi nhà rộng rãi. Nghe xong, cá vàng liền bảo: "Ông lão đánh cá ơi, trời nhất định phù hộ cho gia đình ông cứ về đi. Mụ vợ của ông sẽ có ngay một ngôi nhà lớn thật đẹp." Cá vàng dứt lời, liền hòa mình vào dòng nước xanh, biến mất. Khi ông lão trở về, túp lều cũ nát ngày xưa đã không còn nữa. Giờ đây nhường lại là một ngôi nhà đẹp, còn có cả lò sưởi và các tiện nghi. Lúc ấy mụ vợ của ông đang ngồi bên cửa sổ. Nhìn thấy ông lão trở về, mụ ta lại cao giọng mắng nhiếc đủ điều: "Đúng là đồ ngu. Tôi chưa thấy có người nào ngu ngốc như ông đâu. Tôi muốn làm nhất phẩm phu nhân. Vì thế ông mau trở lại biển cả, nói với con cá vàng kia tôi muốn làm nhất phẩm phu nhân." Không có cách nào khác,
Ông lão đánh cá khốn khổ lại lắc ca lắc cóc ra biển gọi cá vàng. Biển xanh đang nổi sóng giận dữ. Khi cá vàng ngoi lên, ông lão nói với cá vàng về mong muốn của mụ vợ. Khi nghe xong, cá vàng lại ân cần an ủi ông vài lời. Ông lão ơi, ông không cần phải quá lo lắng đâu, ông cứ về đi, chắc chắn trời cao sẽ phù hộ mà ông. Lúc về tới nhà thì mụ vợ của ông lão đã biến thành nhất phẩm phu nhân theo đúng ý muốn. Trên người mụ khoác một bộ quần áo rất sang trọng, trên cổ đeo những chuỗi ngọc trai, trên tay lấp la lấp lánh những chiếc nhẫn vàng, dưới chân mụ là một đôi giày bằng nhung đỏ đắt tiền. Trong nhà thì xuất hiện bao nhiêu là người hầu kẻ hạ. Ông lão cất tiếng chào hỏi: kính chào nhất phẩm phu nhân. Nhưng ông chẳng nói được hết câu, mụ vợ đã lại bắt đầu chửi rủa mắng nhiếc đủ điều. Sau đó bắt ông phải đi dọn dẹp chuồng ngựa cho mình. Thời gian trôi đi, ông lão phải sống một cuộc sống vất vả của một người hầu kẻ hạ trong chính ngôi nhà của mình. Rồi một hôm, mụ vợ của ông lão lại gọi ông tới và bảo: giờ ta không thích làm nhất phẩm phu nhân nữa. Bây giờ ta muốn được làm nữ hoàng của vương quốc này. Ngay lập tức người ra biển bảo con cá kia. Ông lão đánh cá tội nghiệp, đành phải quay đầu bước đi lặng lẽ, tiến dần ra biển. Lúc này biển xanh nổi sóng giận dữ, trời mù mịt. Đây là lần thứ tư ông lão phải cất tiếng gọi cá vàng. Từ giữa những con sóng giận dữ, cá vàng ngoi lên mặt nước và hỏi: ông lão đánh cá ơi, ông có chuyện gì vậy? Khi nghe cá vàng hỏi, ông lão thật thà kể lại đầu đuôi câu chuyện. Ông lão kể cả chuyện mụ vợ tát vào mặt ông và đòi muốn làm nữ hoàng. Cá vàng yên lặng lắng nghe câu chuyện của ông lão tội nghiệp. Sau đó lại an ủi ông lão: ông lão cũng đừng lo nữa, tôi nhất định sẽ nói trời phù hộ. Mụ vợ của ông chắc chắn sẽ được làm nữ hoàng đúng như ý muốn của bà ta. Khi về tới nhà, ông lão vô cùng sửng sốt, nhìn thấy ngôi nhà trước đây đã biến thành một cung điện tráng lệ, nguy nga, ngoài sức tưởng tượng. Còn mụ vợ của ông đã trở thành nữ hoàng, đang ngồi tham gia tiệc tùng. Xung quanh có biết bao nhiêu cung nữ, người rót rượu, kẻ dâng trà, còn có cả đám vệ binh trang bị gươm giáo đứng chỉnh tề hầu hạ bên cạnh. Nhìn thấy cảnh này khiến ông lão vừa bất ngờ vừa sợ hãi. Ông khúm núm cúi rạp cả người xuống để chào hỏi mụ vợ: thưa nữ hoàng, giờ người đã hài lòng chưa? Nhưng mụ vợ chẳng thèm đếm xỉa gì đến lời nói của ông. Mụ ta lập tức hạ lệnh cho đám lính đuổi ông lão ra khỏi cung điện cho mình. Toán lính vệ binh tuốt gươm xông tới khiến ông lão sợ đến run cả người. Nhiều người chứng kiến cảnh này thì không hiểu vì sao lại còn chế giễu ông lão. Đáng đời thấy người sang bắt quàng làm họ. Chỉ được một thời gian sau, mụ vợ lại cho tìm ông lão và nổi giận. Mụ ta sai đám lính đem ông đến. Vừa trông thấy ông lão, mụ vợ đã la lối om sòm: lão già ngu ngốc kìa, người mau ra biển cả tìm con cá vàng. Hãy nói cho nó biết ta chán làm nữ hoàng rồi, giờ ta muốn làm long vương ở dưới Long cung. Cho con cá vàng đó hầu hạ nghe lời của ta. Đây là lần thứ 5 ông già khốn khổ lại phải bước ra biển tìm cá vàng. Khi ông lão cất giọng gọi cá, mặt biển đột nhiên nổi lên những cơn sóng dữ ầm ầm. Một cơn giông từ đâu ập tới. Chẳng giống như lần trước, lần này ông gọi cá mãi, cá vàng mới ngoi lên mặt nước. Ông lão đành thành thật kể lại câu chuyện mụ vợ của ông muốn làm long vương. Lần này thì cá vàng chẳng thèm nói một lời nào.
nó lẳng lặng lặn sâu xuống đáy biển. Thấy vậy ông lão bất ngờ lắm, nhưng chẳng biết làm sao cả. Cứ đứng vậy tần ngần một hồi lâu. Khi tiếng sóng biển gào thét, ông chờ mãi cũng chẳng thấy cá vàng. Vì vậy ông đành phải quay trở về. Nhưng một điều khiến ông sửng sốt đã xảy ra. Cung điện nguy nga tráng lệ ngày xưa không còn nữa. Bây giờ ở đó chính là túp lều cũ nát.